Xin chào tất cả các bạn và các em học sinh. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Các em học sinh lớp 10 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ học tiếp qua bài số 2 trong sách giáo khoa toán lớp 10 cánh diều nha. Ta học qua phần bài số 2 tập hợp các phép toán trên tập hợp. Thì tập hợp là gì? Hồi lớp 6 người ta cũng có học rồi các em. Bây giờ lên lớp 10 thì nó hơi nâng cao lên chút. Đây mình tập hợp A nè. Tập hợp A gồm có phần tử A, B, C. Ghi ra A, B, C thì A, B, C thuộc A, còn D thì không thuộc A. Ví dụ viết tập hợp A trong hình 1 bằng cách liệt kê các phần tử của nó. Thì mình liệt kê sao? Phần tử A trong tập hợp đó. Ghi A sẽ bằng A, B, C. A. Rồi mình phẩy cái B phẩy C, đóng lại xong. Nêu phần tử không thuộc tập hợp A. Nêu phần tử không thuộc tập hợp A thì phần tử nào không thuộc tập hợp A? D không thuộc. Học lớp 6 rồi. Tập hợp A là xong. Ví dụ 1, cho tập hợp B gồm các số tự nhiên có một chữ số và chia hết cho 3. Tập B là gồm gì đây? Có một số tự nhiên thôi mà chia hết cho 3 thì B sẽ bằng. Như vậy đây người ta có giải đây các em. Tập hợp B được viết theo cách liệt kê các phần tử là B 0, 3, 6, 9. Vì nó có một chữ số mà nó chia hết cho 3. 0 chia 3 được 0, 3 chia 3 được 1, 6 chia 3 được 2, 3 chia 3 bằng 9, 9 chia 3 được 3. Tập hợp B được viết theo cách chỉ ra tính chất đặc trưng cho các phần tử là B là bằng các chữ số x, và x này là thuộc n, thuộc số tự nhiên. X nhỏ bằng 9 và x chia hết cho 3. Như vậy tập hợp B được minh họa bằng biểu đồ ven. Biểu đồ ven đây. Nó có các phần tử này 0, 3, 6, 9. Và giữa các con số thì ta dùng chữ dấu chấm phẩy nha anh em. Rồi số 3. Hoạt động 3. Nêu các số phần tử của mỗi tập hợp sau. C là bằng những số x mà thuộc R, số thực á, mà x bình phương nhỏ hơn không. Như vậy C này có số phần tử nào không em? Đâu có số nào mà x bình phương mà nhỏ hơn không đâu, không có. Như vậy C là không có phần tử. Không có phần tử nào. Tập hợp E thì có mấy phần tử? B, C, D này. E có 3 phần tử. Tập hợp N. N 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Như vậy N là có vô số phần tử. Ta đi qua phần tiếp theo. Nhận xét. Tập hợp không chứa phần tử nào được gọi là tập hợp rỗng. Ký hiệu là rỗng nè. Một tập hợp có thể không có phần tử nào, cũng có thể có một phần tử, có nhiều phần tử, có vô số phần tử. Chú ý khi tập hợp C là tập hợp rỗng, ta viết C là bằng rỗng O gạch chéo. C là bằng, và không viết là C có cái dấu ngoặc đây nha. Dấu ngoặc đây là phần tử ở trong. Bây giờ vận dụng 1, nêu số phần tử của mỗi tập hợp sau. Tập hợp này gồm có phần tử nào nha? G. G là những số x mà thuộc Z, là số nguyên á. Z là số nguyên. Và x bình trừ đi 2 bằng 0. X bình trừ 2 bằng 0 có nghĩa là x bình sẽ bằng 2. X bình sẽ bằng 2 này. Thì x sẽ bằng cộng trừ căn 2 đúng không?
cộng trừ căn 2 thì như vậy mình có g nó có phần tử nào đây? Trừ căn 2 và căn 2. Đó. Nhưng mà x là thuộc số tự nhiên các em, như vậy này đâu có thuộc số tự nhiên đâu. Như vậy g đây là bằng g đây không phải này, g đây bằng rỗng rồi, không có phần tử nào, không có phần tử. G là tập hợp là có là 1 2 3 4 5 6 7. Như vậy n sau này là có vô số phần tử nha. Rồi ta tiếp tục tập hợp con và tập hợp bằng nhau. Ví dụ cho tập con nè, hoạt động 4 cho hai tập hợp A gồm có phật tử là x thuộc số nguyên, x lớn hơn trừ 3, x nhỏ hơn 3. B là gồm những số x mà thuộc số nguyên luôn và x lớn bằng trừ 3, nhỏ bằng 3. Viết tập hợp A bằng cách liệt kê các phần tử. Như vậy A liệt kê các phần tử là gì đây các em? Thì ghi đây luôn cho nhanh đây nha. A mà lớn hơn trừ 3 thì A sẽ bằng mấy đây? Lớn trừ 3 là trừ 2, trừ 1, 0, 1, 2. Tập hợp B lớn bằng trừ 3 nha, B là bằng trừ 3, trừ 2, trừ 1, 0, 1, 2, 3. Đó. Mỗi phần tử của A tập hợp A có thuộc vào tập hợp B không? Như vậy mình thấy đây. Trừ 2 thì trong này có trừ 2, trừ 1 có trừ 1, 0 có 0, 1 có 1, 2 có 2. Như vậy các phần tử của A là thuộc tập hợp B. Như vậy trong trường hợp này người ta gọi là A sẽ là con của B. Nên người ta ghi đây. Nếu mọi phần tử của tập hợp A đều là phần tử của tập hợp B thì ta nói A là một tập hợp con của tập B và viết là A con B. Ta còn đọc là A chứa B, A chứa trong B, nghe chưa? Còn B chứa A chứa trong B. Rồi người ta quy ước tập hợp rỗng được coi là tập con của mọi tập hợp. Đó, khi nói tập con là có tập hợp rỗng của đó. Chú ý A con B thì tương đương với mọi x thuộc A thì x đều thuộc B. A con B thì ta cũng có thể viết là B chứa A. Nếu A không phải là tập con của B thì ta nói là A con rồi gạch chéo xuống. Ví dụ 2, E là bằng các phần tử x thuộc R và x nhỏ bằng 1. F là bằng x thuộc R tập hợp số thực á, mà x thì nhỏ hơn 2. Một âm thì nhỏ hơn 2, một âm thì nhỏ bằng 1. Như vậy E có con F không? E là con của F luôn á nha. Đây này. Nhỏ bằng 1 là đây. Một âm là nhỏ hơn 2 nằm đây. Bỏ phần đây đi. Như vậy cái tập hợp F này á nó nhiều hơn, nó lớn hơn tập hợp E. Toàn bộ những phần tử của E đều nằm trong F này. Như vậy người ta gọi là E là con của F. Rồi vận dụng 2, cho A là bằng N là số tự nhiên, N chia hết cho 3. B là bằng N nhỏ mà N cũng thuộc số tự nhiên, N chia hết cho 9, chứng tỏ rằng B con A. Cái bài vận dụng 2 này mình lý luận thôi em. N bất kỳ thuộc B thì N mà chia cho 9 có nghĩa là N này sẽ chia hết cho 3. Rồi chia cho 3 cho nên N nó có thuộc A. Vậy mọi phần tử của A đều là phần tử của B. Nên ta có là B con A. Rồi ta qua nè, ta có các tính chất sau. A con A với mọi tập hợp A. Đó. Nó mà cũng con chính nó luôn. A con B. Đây nè. A con B.
và B là con C thì A này là con C thôi. Nhìn dẫn đồ vector, nhìn dẫn đồ ven lên rất là dễ thấy. Rồi sang tiếp theo, tập hợp bằng nhau. Hoạt động 5 cho hai tập hợp A bằng 0, 6, 12, 18, B là bằng N thuộc số tự nhiên, N bằng nhỏ bằng 18 và N là bội của 6. Như vậy B cũng bằng mấy? B cũng là 0 nè, cũng là 6 nè, cũng 12 nè, 18. Như vậy các mệnh đề sau có đúng không? A con B, vì các phần tử của A đều thuộc phần tử các phần tử của B, đều thuộc B, như vậy mình nói là đúng. Các phần tử của B đều thuộc trong A, như vậy B con A cũng đúng luôn. Như vậy khi A con B và B con A thì ta nói hai tập hợp A và B là bằng nhau. Như vậy hai tập hợp này là bằng nhau. Cho ví dụ 3 cho C là tập hợp các tam giác có 3 cạnh bằng nhau và D là tập hợp các tam giác có 3 góc bằng nhau. Hai tập hợp C và D có bằng nhau hay không? Thì tam giác mà có 3 cạnh bằng nhau á, thì khi đó tam giác đó là 3 tam giác bằng nhau. Nên hai tập hợp C và D là bằng nhau. Hoạt động 3, vận dụng 3 cho hai tập hợp E là bằng N thuộc N, N chia cho 3 và 4. Như vậy là N chia cho 12 nữa. G là bằng các số tự nhiên thuộc N và N thì chia cho 12. Như vậy đây chứng tỏ là E bằng G, bởi vì E con G. G con E. Suy ra E bằng G. Cái phần này nó lý thuyết hơi nhiều nha. Chịu khó qua cái phần này là mình học bài tập nhiều. Tôi qua học một giao của hai tập hợp. Hoạt động 6, lớp trưởng lập hai danh sách các bạn đăng ký tham gia câu lạc bộ thể thao như sau. Biết trong lớp không có hai bạn nào cùng tên. Bóng đá gồm An, Bình, Trung, Dũng, Minh, Nam, Phương. Bóng rổ gồm An, Trung, Khang, Phong, Quang, Tuấn. Hãy liệt kê danh sách các bạn đăng ký tham gia cả hai câu lạc bộ. Như vậy mình thấy đây là An là có An này. Bình có không? Bình không có. Trung có này. Đó. Dũng có không? Dũng không có. Minh không có. Nam không có. Phương cũng không có. Như vậy có hai em, có hai em à. Tập hợp gồm tất cả các phần tử vừa thuộc tập hợp A vừa thuộc tập hợp B được gọi là giao của hai tập hợp A và B. Ví dụ là A giao B. Đây A giao B này. Giống như thằng An với thằng Trung này là giao của A và B. Khi x thuộc A giao B, khi và chỉ khi thì x thuộc A và x thuộc B. Như vậy khi giao mà x nó thuộc A giao B, có nghĩa là x thuộc A và x thuộc B. Tập hợp A giao B được minh họa bởi phần gạch chéo trong hình 5 này. Ví dụ 4, tìm giao của hai tập hợp gồm mỗi trường hợp sau. A n thuộc là x thuộc n, x là ước của 16. B x thuộc n, x là ước của 20. Vậy ta đi làm con A trước nha. Con A nè. X là ước của số 16 là số nào? Có phải là x chia hết cho 16 không? Là 16 không? Ước của 16 là chia là 16 nè, rồi 18 nè. 16 chia 8 được 2 nè, 16 chia 4 được 4 nè, rồi 2 là 1. Như vậy ước của 16 là bằng 1, 2, 4, 8, 16. Bên này là ước của 20. Bên này là ước của 20. 20 chia 20 được 1 này, 20 chia 10 được 2, 20 chia 5 được 4, 20 chia 4 được 5, 20 chia 2 được 10, 20 chia 1 được 20. Như vậy ước của 20 là 1, 2, 4, 5, 10, 20. Như vậy hai cái tập hợp này gì có chung phần tử nào? Chung số 1 nè, chung số 2 nè, chung số 4 nè. 8, 16 bên này không có. Như vậy A giao B là 1, 2, 4. Rồi. Cũng dễ hiểu đúng không? Rồi. Bây giờ qua chú ý khi A là tập hợp các
ước tự nhiên của 16, B là tập hợp các ước tự nhiên của 20, nên A giao B là tập hợp các ước chung tự nhiên của 16 và 20. Bây giờ C giao D, C là cái gì đây? C là các gồm các x mà thuộc số tự nhiên mà bội của 4. Bội của 4 là mấy không? Bội của 4 là số mà chia hết cho 4 đó. 0, 4, 8, 12, 16 là bội của 5. Như vậy C mà giao đi x thuộc n, n là bội của 4 và x là bội của 5, là bằng x thuộc n, x là bội chung của 4 và 5. Như vậy C giao D là bằng bội chung của 4 và 5 là cái số nào? Bội của 4 và 5 tức là bội của 20 đó. Là 0, 20, 40, vân vân vân, 40, 60, 80 vân vân. Rất là nhiều, đúng không? Rồi, đó là giao. Bây giờ tôi qua hợp. Hợp của hai tập hợp. Hoạt động 7 nè. Hai trường dự định tổ chức giải thi đấu thể thao cho học sinh lớp 10. Trường thứ nhất đề xuất 3 môn thi đấu là bóng bàn, bóng đá, bóng rổ. Trường thứ hai đề xuất 3 môn thi đấu là bóng đá, bóng rổ, cầu lông. Lập danh sách tất cả những môn thi đấu mà hai trường đã đề ra. Như vậy mình phải có bóng đá không? Bóng đá nè, bóng rổ nè, rồi bóng cầu lông là cầu lông. Như vậy gồm có 3 môn. Bóng đá này, bóng đá giống nhau thì cũng là bóng đá thôi, bóng rổ là cũng bóng rổ thôi. Như vậy bóng đá, bóng bàn, bóng đá, bóng rổ, cầu lông, 4 môn. Như vậy tập hợp gồm các phần tử thuộc tập hợp A hoặc thuộc tập hợp B được gọi là tập hợp, gọi là hợp của hai tập hợp A và B, và ký hiệu là A hợp B. Như vậy x thuộc A hợp B khi và chỉ khi là x thuộc A hoặc x thuộc B. A hợp B là bằng x nè, x thuộc A hoặc x thuộc B. Như vậy lấy hết luôn ha, lấy hết luôn. Giao là mình thấy nó bằng chung thôi, bằng chung nè. Như hợp là mình lấy hết luôn, có bao nhiêu mình lấy hết bấy nhiêu. Ví dụ 5, cho tập hợp Q là các số hữu tỉ. Số hữu tỉ là số gì? Là số trung nguyên, số tự nhiên, phân số là đó. Y là các số vô tỉ. Số vô tỉ là số căn á, căn 2, căn 3 nè. Tìm Q giao Y. Số vô tỉ và số hữu tỉ thì không có phần trong chung, cho nên Q giao Y là bằng rỗng. Còn Q hợp với Y, số hữu tỉ gia hợp với số vô tỉ là bằng cả trục số luôn, là bằng R. Vận dụng 4 này, cho hai tập hợp A bằng x thuộc R, x nhỏ bằng 0, B là x thuộc R mà x lớn bằng 0. Như vậy A giao B là có chung cái điểm nào? A giao B này là nó chỉ chung số 0 thôi. Cái này tức là trừ 1 trừ 2, 0 trừ 1 trừ 2, bên này là 0 1 2. Thì giao số 0. Rồi A hợp B là bằng R luôn á. Bằng này. Chấm chấm chấm, trừ 2 trừ 1, 0 1 rồi 2, rồi chấm chấm chấm. Có nghĩa là đây là bằng R luôn á. Nè, chấm chấm chấm, trừ 2 trừ 1 0 1 2 chấm chấm chấm, đóng mặt lại. Hoặc là bằng R luôn, là tập hợp số thật luôn á. Rồi thông qua phần bù. Như vậy tao phải nắm cho chắc cái chỗ phần giao nha, giao là phần chung, hợp là nó thuộc A hoặc thuộc B luôn, lấy hết luôn. Tập hợp những số thực không phải là số vô tỉ chính là tập hợp Q các số hữu tỉ. Đây này, tập hợp bù này, phần đồng 8 này. Gọi R là tập hợp các số thực, Y là tập hợp các số vô tỉ. Khi đó Y thì con R. Tìm tập hợp những số thực không phải là số vô tỉ. Nếu mà tập hợp những không phải là số vô tỉ thì là số Q, là số hữu tỉ.
Như vậy phần bù của y trong R là Q. Ta nói tập hợp Q các số hữu tỷ là phần bù của tập hợp Y các số vô tỷ trong tập hợp R. Có nghĩa là bù có nghĩa là cộng vào để nó tới thành R, trở thành số thật. Cái này cũng dễ thích em, mà bữa mình làm bài tập là mình nắm ra thôi. Đó là phần bù. Phần bù là cái phần thiếu á, để nó thành cái gì đó thì phần bù. Đây này. Cho tập hợp A nè và tập hợp E này, tập hợp những phần tử B này, tập hợp những phần tử B mà không thuộc phần tử A. Tập hợp A tức là tập hợp dòng ngoài này, được là gọi là phần bù của A trong B. Cái phần gạch gạch này là phần bù của A trong B, vì cái phần gạch gạch này với A này là thành ra B. Được không? Hiểu không? Đó, phần bù tức là cộng vô cái A này, cộng vào cái A này để thành B gọi là phần bù. Phần bù của A trong B là ghi là C B A này. Rồi ta qua phần ví dụ 6. Tất cả các học sinh lớp 10A đều đăng ký đi tham quan ở một trong hai địa điểm, Hoàng Thành Thăng Long và Văn Miếu Quốc Tử Giám. Mỗi học sinh chỉ đăng ký một địa điểm, gọi A là tập hợp các học sinh đăng ký tham gia Hoàng Thành Thăng Long, B là tập hợp các học sinh đăng ký tham quan Văn Miếu Quốc Tử Giám, T là tập hợp các học sinh lớp 10A. Tìm phần bù của tập hợp A trong tập hợp T. Thì phần bù của tập hợp A trong tập hợp T bao gồm những học sinh trong lớp không đăng ký tham gia Hoàng Thành Thăng Long, nên C của T này của A này là bằng B. Phần bù của cái này, phần bù nghĩa là cái phần mà ta đăng ký bên này rồi, và cái phần mà không đăng ký đó gọi là phần bù. Phần bù của thằng A này mình làm bài toán cụ thể thì dễ hiểu, cái này lý thuyết quá. Ví dụ này, cho ví dụ hoạt động chính cho hai tập hợp A là 2, 3, 5, 7, 14, B là 3, 5, 7, 9, 11. Liệt kê các phần tử thuộc tập hợp A nhưng không thuộc tập hợp B. Phần tử thuộc tập hợp A mà không thuộc tập hợp B là phần tử nào? Số 2 có thuộc B không? Số 2 không thuộc B này, số 3 thuộc B này, số 5 thuộc B này, số 7 thuộc này, số 11 này. Như vậy các phần tử đó là 2 và 14. Tập hợp gồm các phần tử thuộc A nhưng không thuộc B được gọi là hiệu của A và B. Đó rồi, qua bây giờ là hiệu. Những phần tử mà thuộc A mà không thuộc B thì gọi là hiệu là A trừ B. X thuộc A trừ B khi và chỉ khi X thuộc A và X không thuộc B. Cái này mình làm ví dụ thì mình sẽ hiểu đây. Đây, hiệu của A trừ B, A là cái vòng tròn này, B là cái vòng tròn này. Khi mình trừ cái B đi thì mình trừ cái mất cái khoảng này này, còn lại cái khoảng này gọi là A trừ B. Đó. Chú ý nè, nếu B con A thì A trừ B. Nếu B con A, A đây, B đây, B con A thì A trừ B là cái phần này nè. Đó, A trừ B là cái phần đây. Thì cái phần đây cũng chính là phần bù của B trong A. Phần bù của B trong A nha. Rồi. Bây giờ ta qua ví dụ 7. Cho hai tập hợp A là 3, 6, 9, 12, B là 2, 4, 6, 8, 10, 12. Tìm A trừ B. A trừ B này là bằng những phần tử thuộc A nhưng mà không thuộc B. 3 được không? 3 thuộc A nhưng không thuộc B này, được nè. 6 được không? 6 không được. 9 được không? 9 được. 12 được không? 12 được luôn. Như vậy 3 và 9, A trừ B là 3 và 9.
A, nhưng mà đây người ta có giải luôn em. Này, A trừ B là 3 và 9 này. Còn B trừ A không mình làm luôn đây, dễ hiểu, chẳng hiểu mà. Mình thấy A2 có thuộc A không? Không thuộc mà mấy bỏ vô đây. 4 có thuộc A không? Không thuộc, phải không? 6 thuộc không được, 8. 10 được không? 10 được luôn. 12 thì cái này có luôn này, 2, 4, 8, 10, 2, 4, 8, 10 này. Rồi vận dụng 5. Cho hai tập hợp A là bằng x thuộc Z. Mà x lớn bằng trừ 2, x nhân bằng 3, như vậy mình có A là bằng gì đó? A là bằng nè, trừ 2. Lớn trừ 2 là trừ 1. 0, 1, 2, 3. B là bằng, B là nghiệm của phương trình này. Phương trình này mình lấy máy tính bấm mốt 53 ra là nó ra được nghiệm là trừ 2 và 3. Trừ 2 và 3. Rồi bây giờ họ biết tìm A trừ B. A trừ B cho bằng, trừ B là thuộc phần tử A nhưng mà không thuộc được phần tử B. Đây có không được, phải trừ 1. 0, 1, 2, số 3 đây có là trừ nó hết rồi. Đó. B trừ A là thuộc B nhưng mà không thuộc A. Này vẫn ghi, đây cũng có luôn. Đúng không? Đây cũng có luôn, như vậy B trừ A nó hết rồi nhưng mà không có nữa mà ghi chút rỗng. Rồi ta sang phần ví dụ 8. Cho hai tập hợp A là x bằng x thuộc số tự nhiên n 3x trừ 11 nhỏ bằng 0. B là x thuộc Z và cho 3x bình trừ 14x cộng 11 bằng 0. Tìm A dâu B. Rồi A hợp B, A trừ B là B trừ A. Như vậy ta thấy A này nè, 3x trừ 11 mà nhỏ bằng 0 thì x sao? Thì tương đương với x nhỏ bằng 11 phần 3. 11 phần 3 là nó x sẽ bằng, nó bằng mấy? 11 phần 3 là 3 phẩy mấy á, là nó sẽ bằng 3 2 1 0 này, đúng không? Nó thuộc số tự nhiên cho nên là 1 0 1 3 đó. Đây là có một nghiệm là A cộng B cộng C bằng 0, thì nghiệm bằng 1 và nghiệm bằng 13 phần 3, 11 phần 3. Mà 11 phần 3 thì nó không phải là số nguyên, loại đi. Như vậy nó chỉ có một nghiệm là 1 thôi. Nhớ nghe, nó là số nguyên thôi nha. Rồi bây giờ mình thấy nè, A mà giao B là bằng cái nào chung là cái nào đâu? Số 1 chung nè. Như vậy A giao B là bằng 1. Hợp là gì? Hợp là lấy hết luôn. Là 0. 1, 1 đây có hai số 1 thì mình chỉ lấy số 1 thôi nha. Rồi 2 3 0 1 2 3. A trừ B là thuộc A nhưng không thuộc B, không thuộc A là có số 0 nè. Số 1 thì không thuộc B nè, rồi như vậy sao 0 2 3. A ra B là 0 2 3. B trừ A thì B là 1, cái này có 1 luôn nhưng mà 1 trừ 1 hết rồi, nhưng B trừ A là bằng rỗng. Được chưa? Rồi bài học về tập hợp các em. Tập hợp các phép toán hay tập hợp. Phần đầu tiên đến đây là hết. Và clip sau chúng ta sẽ học phần 6 này là các tập hợp số. Bài học của chúng ta đến đây là hết rồi các em. Xin chào tạm biệt các em.